Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh của mình. Hôm nay chúng ta cùng tô màu cho bức tranh về ngày một công chúa. Bên cạnh là một chú khỉ nhé. Chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. Mình sẽ có chiếc váy màu tím. Em mong mộng về màu sắc yêu đương ngọt ngào, anh cũng mong được bao trái yêu thương màu xanh.